Đánh nó cặp á. Rồi thành thế này. Ok, vậy thôi. Còn cái intro này. Si la fa. Ok. Re si la son mi do si la fa. Re do si re do la si do re. Ok, câu 2 cha. Re si la son mi do si la re si la son mi si la son. Câu đầu là si là si do re, câu sau là ok, rồi hết rồi. Đệm sao? Đệm luôn đi. Và nhân tập. Không đệm giống như nãy á, đệm này em biết đệm rồi. Rồi về nhà ngồi nhai đi. Mấy kia ngồi nhai tiếp.